Nhung mến chào tất cả cô bác anh chị em gần xa đã quay trở lại kênh Nhung Đặng Family Cuộc Sống Hoa Kỳ. Đây là bánh da lợn nhân đậu xanh lá cẩm. Theo yêu cầu thì hôm nay Nhung xin phép được chia sẻ lại công thức và cách làm chi tiết món bánh này cho cả nhà mình cùng tham khảo, để ai cũng có thể làm được món bánh ngon nhất cho gia đình. Bánh sau khi làm xong rất là mềm, béo, độ ngọt vừa phải và đặc biệt là có độ dai nhẹ, ăn rất là thơm ngon. Hôm nay Nhung sử dụng lá cẩm tươi để làm món bánh này. Đây lá cẩm Nhung trồng sau vườn đây, Nhung cắt vào rửa sạch, Nhung cân là 300g. Cho vào một cái nồi và tiếp đến Nhung cho khoảng 250 đến 300ml nước vào trong cái phần lá cẩm mình nấu. Thì thời gian nấu khoảng từ 30 đến 45 phút. Mình nấu đến khi cái lá cẩm nó ra cái màu như thế này nè. Và mình nấu cho cái lá cẩm nó nhừ đi, cho nó ra màu thiệt đậm thì cái màu mình sẽ đẹp hơn. Nấu xong mình để nguội đi, mình lấy cái phần màu này. Tiếp đến Nhung sẽ cân đậu xanh. Đậu xanh hôm nay Nhung sử dụng là 100g. Vo đậu cho thiệt sạch, sau đó cho ra cái nồi. Và tiếp đến Nhung cho vào đây là 300ml nước để mình nấu cái phần đậu này lên cho nhừ đó. Thì thời gian nấu cái phần đậu này khoảng chừng 20 đến 30 phút. Nhung sẽ nhỏ lửa nấu đến khi đậu nhừ. Như thế này là được rồi nè. Nhung sẽ để thiệt là nguội để mình xay cái phần đậu này nhuyễn ra để làm cái phần nhân đó. Nhung sẽ để đây cho nguội ha. Trong khi chờ đợi thì Nhung sẽ đi cân cái phần bột. Bột thì hôm nay Nhung sử dụng bột năng và bột gạo. Bột năng thì gói bột năng này có trọng lượng là 16 ounce, tương đương với lại là 454g. Nhung sẽ sử dụng hết một gói bột năng như thế này luôn. Và tiếp đến đây là bột gạo. Bột gạo thì cô bác anh chị em mình chọn hiệu nào cũng được hết nha. Đây là cái bột gạo mà Nhung dùng ngày hôm nay. Nhung sẽ đong vào đây là 1 cốc. 1 cốc này tương đương với lại là 237ml. Tiếp đến Nhung sẽ cho vào đây là 2 cốc đường cát. Đường thì Nhung chọn cái đường mịn để cho mình khuấy nhanh tan đó. Nhung cho vào đây là 2 cốc. Để cho phần bột bánh mình đậm đà ngon hơn, Nhung cho vào đây là 1/2 muỗng cà phê muối. Tiếp theo Nhung sẽ cho vào đây là 1 cốc nước lạnh. Nước lạnh bình thường thôi, nước ở nhiệt độ phòng thôi. Hôm nay á, Nhung làm cái món bánh này cho béo thơm á, thì Nhung sử dụng là 2 lon nước cốt dừa. Mỗi lon nước cốt dừa này là 400ml, có nghĩa là 2 lon tương đương với lại 800ml. Đó, Nhung sẽ cho hết vào đây. Nếu mà cô bác anh chị em mình không thích ăn béo thì có thể cho 1 lon nước cốt dừa và 1 lon nước lạnh cũng được nha. Rồi bây giờ mình sẽ khuấy đều cái hỗn hợp này lên cho tan hoàn toàn hết. Nếu mà kỹ thì cô bác anh chị mình có thể rây qua cái rây để cho bột mình mịn hơn. Nhưng mà Nhung thấy khi mà Nhung khuấy như thế này nó cũng tan hết rồi. Trở lại phần đậu mình lúc này thấy nguội rồi, Nhung sẽ sử dụng cái máy xay cầm tay để Nhung xay cái phần đậu này mịn ra. Xay thiệt mịn để cho cái phần nhân của mình nó không có bị lục cục á. Nếu mà trong quá trình xay mình thấy đậu nó đặc quá khó xay á, thì cô bác anh chị em mình có thể cho vào 1-2 muỗng canh nước lạnh á. Mình xay để cho cái đậu nó mịn hơn, nó nhuyễn như thế này là được rồi nè. Giờ Nhung sẽ chắc chắn cho cái đậu mình nó mịn hơn, cái nhân mình nó ngon hơn. Nhung sẽ rây qua một cái rổ như thế này để cho lược bỏ đi những cái phần đậu mình xay không có nhuyễn, không có mịn đó. Hôm nay Nhung chỉ làm 2 màu nên cái phần bột này Nhung chia là 2 phần. Nếu mà cô bác anh chị em mình làm nhiều màu thì mình có thể chia ra nhiều phần bằng nhau. Giờ mình sẽ khuấy trộn đều lên cho phần đậu và phần bột hòa quyện với nhau. Thì lúc này Nhung thấy là cái phần nhân nó hơi bị đặc. Nhung sẽ cho vào đây 2 muỗng canh nước lạnh để cho cái phần nhân này nó loãng ra chút xíu. Tại vì phần nhân mình làm đặc quá thì nó sẽ bị cứng, nó không có ngon đó. Bây giờ Nhung sẽ trộn đều lên một lần nữa ha, khuấy đều lên. Lúc này Nhung cho 2 muỗng canh nước lạnh thì Nhung thấy cái phần nhân đậu xanh mình nó cũng loãng ra bớt, như thế này là được rồi nè. Đây là phần bột còn lại, Nhung sẽ pha nước lá cẩm vào đây. Trước hết thì Nhung cho vào đây khoảng 3 muỗng canh màu lá cẩm lúc nãy mình nấu đó. Mình cho từ từ thôi, mình sẽ khuấy lên để coi cái màu lá cẩm mình vừa ý chưa. Nếu mà được rồi thì mình không có cho thêm nữa, tại vì mình cho nước nhiều quá nó sẽ bị loãng đi cái phần bột này. Cái bánh mình sẽ bị nhão và bị mềm, sẽ không ngon.
Sau khi khuấy trộn đều thì Nhung thấy màu lá cẩm như thế này là được rồi. Nếu mà cô bác anh chị em mình thích màu đậm hơn thì có thể mình cho thêm cái màu cô đặc cũng được nha. Phần màu lá cẩm và phần nhân Nhung đã chuẩn bị xong. Bây giờ Nhung sẽ bật lửa lên để mình chuẩn bị đi hấp bánh. Bên kia thì Nhung đang bắt một cái xửng nước đang sôi sùng sục để mình hấp bánh. Bánh mình hấp thì mình hấp ở lửa lớn, ở nhiệt độ cao. Và cái khuôn mình phải nóng để cho cái bánh không có bị dính đó. Đây là cái khuôn sau khi mình Nhung để hấp nóng như thế này. Mình sẽ đổ từng lớp. Thì trước hết Nhung sẽ cho màu tím ở dưới. Bên trên là Nhung sẽ cho cái phần nhân. Thì cô bác anh chị em mình có thể thay đổi lớp tùy thích và đổ cái độ dày mỏng tùy thích. Nếu mà đổ cái lớp mỏng thì khoảng cách giữa lớp này lớp kia thì Nhung hấp khoảng 3 phút. Còn nếu mình đổ dày hay tùy theo cái độ dày và tùy theo cái khuôn lớn nhỏ thì mình sẽ thăm chừng bánh và mình sẽ cho cái thời gian dao động khác nhau. Đối với những cái khuôn chén nhỏ nhỏ như thế này á, thì Nhung hấp khoảng cách giữa lớp này lớp kia là 3 phút. Cứ tiếp tục tương tự mỗi một lớp này lớp kia. Nếu mà cô bác anh chị mình đổ nhiều màu thì mình có thể xen kẽ màu với nhau để mình đổ ha. Cũng tùy theo độ dày mỏng của bánh và những cái lớp mình thấy mình đổ nhiều lớp khác nhau. Thì cứ tiếp tục như thế này, mình tương tự những cái lớp còn lại và những cái khuôn còn lại thì mình cứ làm tương tự như thế này thôi. Và đây là cái xửng đầu tiên mà Nhung mới vừa hấp xong, Nhung để nguội đây. Nó cái màu rất là đẹp luôn ha, mình xen kẽ nhau rất là đẹp. Đó, da lợn thì tùy theo cô bác anh chị mình có thể đổ 3 lớp, 5 lớp, 7 lớp hoặc là 9 lớp tùy thích. Đó, nhưng đối với những cái chén nhỏ nhỏ như thế này thì mình đổ cái khuôn này là mình vừa ăn rồi, không cần phải cắt luôn. Đó, bánh sau khi làm xong để nguội rất là dễ lấy ra, tại vì có nước cốt dừa đó. Ở trong phần bột này Nhung không có cho dầu ăn nha, tại vì nước cốt dừa rất là dễ lấy, nó có cái độ bóng và độ bong tróc rất là dễ. Bánh sau khi làm xong rất là dẻo, mềm và khi ăn tới thì nó béo, thơm và có cái độ dai nhẹ. Thì Nhung đã cân đối nhiều cách làm và nhiều công thức khác nhau. Thì đây là cái công thức và cách làm Nhung thấy Nhung ưng ý nhất và Nhung tự tin chia sẻ đến cô bác anh chị em mình. Nếu mà thích thì có thể áp dụng công thức làm y chang Nhung, chắc chắn sẽ thành công và sẽ có một cái món bánh da lợn rất là ngon. Thì công thức thì Nhung sẽ để ở khung mô tả, cô bác anh chị em mình có thể bấm tích vào đó để xem giúp Nhung nha. Giờ Nhung xin mời cả nhà mình cùng nhìn ngắm thành quả của Nhung nè. Bánh da lợn sau khi làm xong rất là dẻo, mềm và dai lắm. Đây để Nhung lột từng lớp ra cho cô bác anh chị mình xem. Tại nó còn mới á, nên nó còn hơi dính dính là như thế này. Đó, mình sẽ lột từng lớp như thế này ha. Nhiều cô bác anh chị nói với Nhung á, là bánh da lợn đổ thành công á, là phải dỡ lớp được như thế này. Và cái thứ hai nữa là khi mà ăn bánh á, là phải ăn từng lớp này á, mới cảm nhận được cái độ ngon, độ dẻo, mềm và độ thơm của bánh. Thì mỗi người có một cách ăn khác nhau ha. Nhưng Nhung thấy là với công thức và cách làm này thì bánh sau khi làm xong rất là dẻo mềm và có độ dai nhẹ, ăn rất là thơm ngon và béo nước cốt dừa. Nhung vừa chia sẻ xong cái công thức và cách làm món bánh da lợn nhân đậu xanh lá cẩm. Nhung mong rằng tất cả cô bác anh chị mình đều thích món ăn này. Thì qua đây Nhung cũng xin gửi lời cảm ơn đến tất cả cô bác anh chị em gần xa đã yêu thương, quan tâm, ủng hộ video của Nhung. Nếu có thắc mắc gì về nguyên liệu, cách làm hoặc là yêu cầu Nhung làm món ăn gì đó thì cô bác anh chị em vui lòng để lại bình luận bên dưới video này, hoặc cũng có thể nhắn tin, email, Facebook cho Nhung. Nhung sẽ cố gắng trả lời trong thời gian sớm nhất và trong khả năng hiểu biết của Nhung. Một lần nữa thì Nhung mến chúc tất cả cô bác anh chị em thật nhiều sức khỏe, thành công và ngon miệng. Nhung xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.